Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là Eren đã tái xuất trong Attack on Titan Final Season với diện mạo cùng tính cách khác hoàn toàn so với chính cậu ở thời điểm Season 3. Đó chính là bước ngoặt để tạo nên Eren Yeager, một trong những nhân vật có nội tâm và tính cách hấp dẫn bậc nhất thế giới anime. Người ta có thể gọi cậu là anh hùng, là phản diện, là mô típ của hero thành Zero. Thế nhưng nếu ở hoàn cảnh của Eren, liệu chúng ta có làm điều tương tự giống như cậu? Đó là một câu hỏi cực kỳ khó trả lời. Vậy liệu anh em đã hiểu rõ về quyết định của Eren, về hoàn cảnh và dòng đời đã tác động đến chàng trai của chúng ta như thế nào? Và Eren đã làm đúng hay sai? Ngày hôm nay hãy trả lời những câu hỏi đó thông qua video. Toàn bộ kế hoạch của Eren trong Attack on Titan nhé anh em. Lưu ý rằng vì nội dung khá nhiều nên tớ đã tách ra và sẽ hoàn thiện phần 2 sớm nhất có thể. Và video này sẽ có spoil, fan anime hãy cân nhắc trước khi xem tiếp nhé. Như chúng ta đã biết, khi Season 3 Attack on Titan khép lại, cũng là lúc cuộc chiến dai dẳng suốt 100 năm của nhân loại bên trong bức tường và Titan lang thang chấm dứt. Thế nhưng đối với Paradis, lúc này mọi thứ mới thực sự bắt đầu. Họ đã biết đến phần còn lại của thế giới, biết được kẻ thù thực chất không phải là Titan mà chính là toàn bộ nhân loại ngoài kia. Sau khi Armin có được đại hình, có thể nói sức mạnh của Paradis đã tăng lên ở mức nhất định. Thế nhưng họ ý thức được rằng Marley sẽ không dễ dàng từ bỏ ý định xâm chiếm trong tương lai. Cái cớ cho việc Marley đưa các chiến binh Titan lên đảo 9 năm trước là vì nguồn tài nguyên dồi dào của Paradis, đó là một lượng lớn những khoáng thạch trước đây vua Fritz từng chôn trên đảo. Về cơ bản, Paradis vẫn chưa biết cách tận dụng triệt để nó, nhưng đối với Marley, chúng là một kho báu. Tuy nhiên hơn tất cả, tọa độ trên người Eren mới là thứ Marley muốn có nhất. Nó là chìa khóa thức tỉnh hàng triệu con Titan bên trong bức tường, thứ được chúng gọi là rung chấn. Nếu kiểm soát được tọa độ, Marley sẽ củng cố vững chắc địa vị thống trị trên toàn bộ đại lục, điều mà họ đang mất dần khi các nước láng giềng ngày một phát triển hơn. Trên thực tế, trong 4 năm time skip, Marley đã gửi 32 tàu do thám tới Paradis và đã bị tiến công của Eren cùng đại hình của Armin ngăn chặn hoàn toàn. Những thành viên trên tàu phần thì bị bắt giam, phần thì đã quay ngược phục vụ cho Paradis như Niccolo hay Yelena. Họ thực chất không phải là người Malay bản địa, mà là công dân của những quốc gia từng bị Malay xâm lược, buộc phải gia nhập quân đội và phục vụ cho chúng. Thế nên nhóm người này không có lòng trung thành tuyệt đối cho đế quốc. Trong số đó, Yelena là người cực kỳ sùng bái Jack. Để đổi lấy một chút tự do trên Paradis, Yelena cùng người của cô ta đã truyền đạt những thông tin và kiến thức cực kỳ quan trọng về tình hình quân sự cũng như các công nghệ hiện đại của Malay. Qua đó, nhóm quân trinh sát hiểu được khoảng thời gian yên bình này cũng sẽ không còn lâu nữa. Vì vậy, tìm kiếm giải pháp mang lại hòa bình cho Paradis là vô cùng cần thiết. Lúc này, Yelena cũng truyền tải cụ thể về kế hoạch của Jack. Theo đó, anh ta muốn bảo hộ cho Paradis với điều kiện được sống nốt 4 năm còn lại của nhiệm kỳ trên đảo, và đặc biệt hơn là được gặp mặt em trai yêu dấu Eren. Jack cũng nhấn mạnh rằng nếu Paradis cung cấp cho anh ta một Titan mang dòng máu hoàng gia kết hợp với thủy tổ của Eren, mọi vấn đề của họ sẽ được giải quyết trong nháy mắt. Với tình cảnh lúc này, những hứa hẹn của Jack là vô cùng lý tưởng, nhưng Paradis tuyệt đối không thể để một kẻ cực kỳ thèm khát thủy tổ vào bên trong bức tường. Về phần Eren, lúc này quốc trưởng vẫn còn lòng căm thù sâu đậm với Jack và hoàn toàn bác bỏ kế hoạch đó. Hơn nữa, Historia là người duy nhất mang dòng máu hoàng gia bên trong bức tường. Nếu vẫn còn cách cứu vãn tình thế, Eren tuyệt đối không thể để người bạn của mình trở thành Titan. Một năm sau ngày Yelena và Niccolo nhập hội cùng quân trinh sát, bến cảng đầu tiên của Paradis được khánh thành. Đây được xem là nơi để họ chào đón những vị khách từ các nước khác. Tuy nhiên, là bán đảo bị cả thế giới quay lưng, Paradis chỉ có duy nhất một đồng minh, đó là Kiyomi Uyumabito, đại sứ của Hizuru, một quốc gia ở đâu đó phía đông lục địa. Chúng ta có thể liên tưởng quốc gia này như Nhật Bản ngày nay. Trong quá khứ thì Hizuru từng là đồng minh thân cận với vua Fritz, nhưng sau khi Edia sụp đổ, họ đã hứng chịu những tổn thất nặng nề, và liên minh với Paradis lúc này là cơ hội để Hizuru tìm lại ánh hào quang khi xưa. Nói cách khác, chính nguồn tài nguyên quý giá trên Paradis mới là thứ quốc gia này đang nhắm đến. Ngoài ra, Hizuru cũng là quê hương của mẹ Mikasa, và bà được biết đến là hậu duệ của một trong những gia tộc rất quyền quý của quốc gia này. Vì thế, Kiyomi rất coi trọng Mikasa. Bà ta còn nói rằng cô gái Akame này chính là hậu duệ của một gia tộc hàng đầu thế giới. Về phần Kiyomi, trước khi đến Paradis, bà ta đã gặp Jack và biết về kế hoạch bí ẩn của anh ta. Nói chi tiết hơn về nó, thì Jack muốn thông qua thủy tổ để thay đổi cấu trúc cơ thể toàn bộ người Edia, khiến họ không thể sinh con, từ đó sẽ tuyệt diệt dần nói giống.
Tuy nhiên trong buổi lễ ký kết đồng minh với Paradis, Kiyomi đã không nhắc đến bí mật đó mà bà ta chỉ nhấn mạnh đến 3 bước cần làm. Đầu tiên là thực hiện một vụ rung chấn nhẹ để thế giới biết rằng truyền thuyết về hàng triệu con Titan bên trong bức tường là có thật. Thông qua đó, thế giới sẽ không dám tấn công Paradis và họ sẽ có một khoảng thời gian nhất định để xây dựng sức mạnh. Bước thứ hai, Hizuru sẽ hỗ trợ Paradis phát triển quân sự và vũ khí hiện đại. Ở thời điểm này, bên trong bức tường đang tụt hậu ít nhất là 100 năm so với công nghệ của thế giới. Nhưng với sự giúp sức của Hizuru, họ sẽ chỉ cần một nửa khoảng thời gian đó để rút ngắn về khoảng cách. Và điều cuối cùng cũng là quan trọng nhất, Kiyomi nhấn mạnh rằng Paradis cần giữ bằng được Titan thủy tổ và họ sẽ phải kế thừa Titan thú của Jack. Điều này có nghĩa là Kiyomi biết được để thức tỉnh rung chấn cần đến sức mạnh thủy tổ trong người Eren, và để kích hoạt nó, Eren cần tiếp xúc với một Titan mang dòng máu hoàng gia. Thế nên Paradis phải để người mang dòng máu hoàng gia kia kế thừa Titan thú, sau đó cùng Eren kích hoạt rung chấn. Điều đó cũng có nghĩa là giống như trước đây, bên trong bức tường sẽ buộc phải hết đời này đến đời khác kế thừa Titan thủy tổ và tích cực duy trì dòng máu hoàng tộc, để qua đó dùng hàng triệu con Titan trên tường kia giữ hòa bình cho Paradis. Và đương nhiên, Titan mang dòng máu hoàng gia cả Kiyomi và Jack đang nhắm tới ở đây chính là Historia. Với vai trò là nữ hoàng của Paradis, Historia tuyệt nhiên sẽ không từ chối nhiệm vụ gánh vác Titan thú. Thế nhưng đối với Eren, kế hoạch này là quá mạo hiểm và nó chỉ là biện pháp nhất thời, bởi nếu làm như thế Malay vẫn sẽ liên tục nhòm ngó và họ sẽ cử người bí mật đột nhập vào Paradis chiếm lại thủy tổ. Trên thực tế thì họ chỉ cần tuyệt diệt toàn bộ người có dòng máu hoàng gia là đã thành công rồi. Thế nên rõ ràng đặt vận mệnh cả hòn đảo vào việc duy trì Titan là tuyệt đối không thể thực hiện. Tuy nhiên trên thực tế thì ở thời điểm này, Eren và Paradis không có nhiều sự lựa chọn. Thế nên họ quyết định sẽ tạm gác lại kế hoạch đó chứ không gạt bỏ nó đi hoàn toàn. Sau cuộc họp đó, Paradis tập trung tối đa để phát triển công nghệ hiện đại và đã xây dựng thành công một tuyến đường sắt. Nó sẽ là nguồn lực quan trọng để vận chuyển nhân lực và hàng hóa ra chiến trường nhanh chóng. Ngoài ra thì trong suốt khoảng thời gian đó, Hizuru đã dùng mọi cách để tìm kiếm thêm đồng minh cho Paradis. Nói cách khác, hòn đảo muốn giải quyết mối hận thù kia bằng cách đàm phán trong hòa bình. Suốt 100 năm chiến tranh và xâm lược, nên Malay có rất nhiều kẻ thù, và kẻ thù của kẻ thù chính là đồng minh. Thế nên rõ ràng việc tìm kiếm đồng minh cho Paradis là điều khả thi. Ngoài ra nếu giải quyết theo cách này, Historia sẽ không phải trở thành Titan, và đó là điều mà Eren muốn. Tuy nhiên một lần nữa lịch sử lại chối bỏ Paradis. Hizuru đã thất bại trong việc tìm kiếm đồng minh cho họ. Không chỉ riêng Malay mà cả thế giới đều muốn tiêu diệt Paradis. Việc những kẻ thù của Malay từ chối kết giao với hòn đảo là anh em đủ hiểu mức độ căm thù của họ như thế nào rồi đấy. Mất hoàn toàn hy vọng. Lúc này Eren còn 5 năm trong nhiệm kỳ và Jack chỉ còn 2 năm. Mọi kế hoạch phải được tiến hành trước khi Malay chọn người kế thừa Titan thú cho Jack. Thế nên dù không phải là cách tối ưu, nhưng nhóm Eren dường như chỉ còn một lựa chọn duy nhất, đó là biến Historia thành Titan và thông qua đó để kích hoạt rung chấn. Dù biết như vậy nhưng còn nước còn tát, Eren và quân trinh sát quyết định bí mật đến gặp Kiyomi để thông qua đó cho thế giới biết được Paradis không xấu xa như họ vẫn nghĩ, mọi thứ chỉ là lịch sử thế dệt nên mà thôi. Vượt qua bên kia đại dương, mọi người đều hào hứng với cuộc sống bên ngoài bức tường. Thế nhưng Eren thì khác. Hình ảnh một cậu nhóc say sưa ngày Armin kể về chiếc khinh khí cầu, về việc được khám phá các vùng đất bên ngoài bức tường giờ đây đã không còn nữa. Thay vào đó là một Eren trầm tư với ánh mắt nhìn xa xăm, thế giới thật rộng lớn và náo nhiệt. Thế nhưng người Arya trong ký ức của Grisha mà Eren thấy được lại sống như những tù nhân giam lỏng bó buộc và đầy sự áp bức. Eren được tận mắt trông thấy một cậu nhóc bị nghi ngờ là thần dân của Ymir và bị xã hội phân biệt đối xử nặng nề, thậm chí muốn kết án treo cổ chỉ vì hành vi móc túi. Sau đó Eren một lần nữa nhận ra hiện thực tàn nhẫn của thế giới. Những nạn nhân của chiến tranh không còn nơi nào để ở và chỉ biết sống quay lại thành những túp lều tránh mưa tránh gió. Trên thực tế là giống như nhân loại bên trong bức tường, họ đã bị tước mất nhân quyền và sự tự do. Chiến tranh, lòng tham, sự độc ác đã lấy đi tính mạng của nhiều người vô tội. Nhưng có lẽ người còn sống còn đau khổ hơn những người đã khuất, bởi họ chẳng khác gì đang tồn tại trên một địa ngục trần gian cả. Đây chính là lúc những tư tưởng trong Eren dần thay đổi. Chưa dừng lại ở đó, ngày hôm sau Eren cùng quân trinh sát tham dự một cuộc họp, được xem là hội nghị thượng đỉnh các nước trên toàn thế giới. Họ đến đây với hy vọng khiến cả thế giới hiểu được Paradis không xấu xa như lời đồn. Eren vẫn kiên nhẫn ngồi lắng nghe mọi thứ, cho đến khi cậu hiểu ra rằng đó chỉ là một hy vọng viển vông. Nếu Malay và cả thế giới phân biệt đối xử với người Arya và Paradis, thì người Arya lại đổ hết mọi tội lỗi lên đầu nhân loại bên trong bức tường. Cứ thế, Paradis trở thành nơi chứa đựng hận thù của cả thế giới. Và kể từ ngày hôm đó, Eren đã cắt đứt liên lạc hoàn toàn với quân trinh sát. Cậu quyết định sẽ làm theo kế hoạch của riêng mình và ở lại Malay để gặp Jack. Ban đầu Eren đồng ý làm theo kế hoạch của Jack,
dùng thủy tổ để chiết sản và giải phóng người Eldea khỏi cuộc sống địa ngục này. Điều đó đồng nghĩa là các Titan cũng sẽ không còn. Đối với Jack, đó là biện pháp để cứu lấy người Eldea, và đương nhiên là anh ta mặc kệ cho tình hình thế giới có như thế nào. Còn đối với Eren, cậu thực chất chỉ muốn lợi dụng Jack bằng cách đưa anh ta đến Paradis, sau đó thông qua dòng máu hoàng gia của Jack để kích hoạt thủy tổ, thức tỉnh dung chấn và càn quét thế giới. Điều đó không chỉ để bảo vệ Paradis và người thân của Eren, mà nó còn là cách duy nhất để giải thoát cho những người bị tước đoạt mất sự tự do. Đứa trẻ và những người dân Eren từng gặp trong lần đầu tiên đến Malay là một trong số đó. Cách làm này thực sự rất tàn bạo và đau đớn, nhưng có lẽ đó là cách duy nhất vừa cứu được Paradis, vừa giải thoát cho những nạn nhân mất tự do trên toàn thế giới. Trong khoảng thời gian ở Malay, Eren cùng ăn, cùng ngủ, cùng nô đùa với người Malay, và càng nhận ra mối hận thù của họ với Paradis là không thể nào gột rửa. Nó đã ăn quá sâu vào tiềm thức của mọi người, cứ thế hệ này sang thế hệ khác. Malay tuyên truyền về lũ ác quỷ trên hòn đảo, về nơi cần phải bị tiêu diệt và thanh tẩy. Điều đó lại càng củng cố thêm suy nghĩ của Eren. Lúc này Jack chỉ còn 1 năm nhiệm kỳ, thời gian không còn nhiều nữa. Để bắt đầu mọi thứ, Eren quyết định sẽ gây chiến bằng cách tấn công vào cuộc họp nguyên thủ các quốc gia trên toàn thế giới ở Malay. Cậu gửi một bức thư về Paradis và yêu cầu quân trinh sát hỗ trợ. Lúc này bên trong bức tường không thể để mất tiến công vào thủy tổ, nên họ đã buộc phải giúp sức cho Eren. Và trận chiến hoành tráng sau đó của Eren tại Malay, tiêu diệt gia tộc Tabor, giết các nguyên thủ quốc gia, chiếm đoạt Titan chuyến trì và bắt cóc Titan thú, chính là những phát súng chính thức phát động trận chiến giữa Paradis và toàn thế giới. Sau khi cùng Jack trở về Paradis, hành động tấn công Malay của Eren đã khiến Hanji tức giận, bởi nó đã đặt Paradis vào nguy hiểm. Malay và các quốc gia khác sẽ nhanh chóng tái thiết lực lượng để tấn công Paradis, và hòn đảo lúc này thì hoàn toàn chưa sẵn sàng. Đã 1 năm kể từ lúc Eren cắt đứt liên lạc với quân trinh sát, thế nhưng tình hình Paradis vẫn dậm chân tại chỗ. Trước đó họ đã quyết định để Historia ăn Jack ngay khi hắn ta đặt chân lên hòn đảo. Thế nhưng giờ đây Historia lại đang mang thai. Để an toàn tính mạng, cô không thể trở thành Titan. Bên cạnh đó, dù biết kẻ thù trước mặt họ là Malay, nhưng Paradis vẫn đào tạo binh sĩ một cách lạc hậu, khi thay vì dạy họ cách dùng súng để chiến đấu giữa người với người, là đi huấn luyện các tân binh cách tiêu diệt Titan. Túm cái vái lại là trận chiến với Malay lần này, Paradis đã nắm chắc phần thất bại. Trở về với nhóm quân trinh sát, việc Eren trực tiếp gây chiến với toàn thế giới khiến Jin, Connie rồi cả Armin dần nghi ngờ về lý tưởng của cậu. Họ tin rằng Eren không phải đang giải quyết vấn đề, mà chính là đang làm gia tăng thêm hận thù cho Paradis, khiến hòn đảo này ngày càng trở nên rắc rối. Để làm sáng tỏ điều đó, họ quyết định sẽ tìm Eren nói chuyện, và trong trường hợp tồi tệ nhất, họ sẽ buộc phải tiêu diệt Eren để đoạt lại thủy tổ và tiến công. Từ lúc này, những rạn nứt trong tình bạn và tình đồng chí của Eren bắt đầu xuất hiện. Trên thực tế, thù hận của thế giới với Paradis đã quá sâu đậm, nó đơn thuần là không thể xóa bỏ nữa. Thế nên việc Eren gia tăng thêm hận thù cho thế giới đã không còn có quan trọng. Ngoài ra, đã 4 năm trôi qua nhưng Paradis vẫn không tìm được bất kỳ giải pháp nào. Họ quá cứng ngắc trong đường lối và cổ hủ trong cách nhìn nhận thời thế. Jack chỉ còn 1 năm nhiệm kỳ, thế nên nếu thời điểm này Eren không gây chiến ở Malay, có lẽ cậu sẽ hoàn toàn đánh mất cơ hội để làm điều đó trong tương lai. Cứ thế đóng vai là kẻ phản diện của cả câu chuyện. Quốc trưởng đã âm thầm chịu đựng mọi thứ, cho dù có là người thân yêu nghi ngờ lý tưởng của chính mình. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau điểm qua phần 1 trong toàn bộ kế hoạch diệt chủng thế giới của Eren. Đó là câu chuyện về khoảng thời gian trong 4 năm time skip của Eren và Paradis. Và trong phần 2, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá về quá trình Eren chi phối quá khứ và tương lai như thế nào nhé anh em. Xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.